Nấu 2 cục không? 1 cục là bọn Kiệt. Đừng có mi bỏ mà mi nấu 2 cục rồi chứ để làm gì? Nấu là nghe dễ gác rồi phải, mình bỏ lại. Còn một cái cổng AV là cái cổng nó chuyển đổi giữa HDMI và ra AV á, từ cái chỗ đầu vi của mình qua TV á, thì đang đặt cái bộ đó về để chuyển đổi qua là nó đỡ tiền bớt. Dạ, trong sáng nay nó gửi lên kịp thì em đem qua, mà không kịp thì tàu chiều nha. Okay. Còn cái chỗ mà cái switch đang BOE đây rồi, nó hư rồi, gọi anh bữa rồi mà không bảo hành được mà. Đề xuất rồi, đề xuất. Dạ đúng rồi, đề xuất luôn cái cổng 16 cổng này, 32 đó, 32 16 đó, 16 đúng rồi, 16 cổng. Để tối giờ đề xuất 16 luôn. Sửa ít nhưng mà màu rất là nhiều. Ủa rồi còn gì? Dạo này chơi Sika cân áo luôn. Cái này lên Ado rồi. Ado. Sửa cái bóng đèn mà có 90.000 mà nó ngồi nó nằm ngoài cân. Anh up YouTuber hay là TikTok? YouTube à? YouTube à? Video mình làm như thầy lẫn. Ngày chơi bữa nay gặp thầy khó khăn. Thầy bữa nay lên YouTube gặp thầy nhanh nhất. Thì lĩnh mình đi còn ở thế giới xem rồi nha. Việt Nam như này. Cô chửi đời quá rồi. Cà phê không? Ừ? Cà phê không? Đây mộ. Đây mấy đứa có tiền, mấy đứa không có tiền đây gác quá. Cà phê tài lĩnh bữa nay khó gặp em lắm đó, đồ cho đâu. Sửa bóng đèn 90.000 phải có ekip rồi phải quay phim lại chứ không sửa lục đồ. Lục đồ cái đó. Sửa lục đồ á không phải có ekip rồi quay lại không có lục đồ. Gắn thay buổi sau sửa thay không được không? Hai lục đồ mà sửa lục đồ họ quýnh biết á. Nhận không ra luôn. Sửa đèn 90.000 mà quay kiếp rồi mất trăm mấy ngàn mà. Thuê kiếp này thuê thằng này 650 rồi này. Cái đó. Đâu có nhân viên đâu có. Em qua sửa mà nó qua gặp em kêu tự làm đi đấu sửa. Bữa nay qua YouTube thôi. Nó hỏi ấy là nó hỏi cái vỏ thôi, nó về nó quay phim lại xong rồi nó trả lại mình á. Ủa thằng nó sống ổ mà bữa nay giờ bữa nay đi theo thật thích mình tệ vậy. Cái đâu có người quay đi tóc rồi hai điện thoại quay luôn như dữ không? Nhìn như mày cái dâm kinh ri mà nó sửa cũng có người quay coi được đọc thì chứ.
giờ sửa xong bật không lên luôn này. Ôi đồ bật không lên luôn, chết luôn. Thôi đó tụi có hư cái nút bấm thôi, bắt đèn đi mày à, nút bấm nó còn bấm được á. Sửa cái đèn của em chứ mà nó ngâm phải 2 tuần rồi á. Trời ơi, thằng cu đây về đi quay video đấy thôi luôn á. Em quay nó không cho, nó kêu phải có người chuyên nghiệp quay đồ chứ em nó quay nó không cho. Em mở ra luôn giùm nó mà nó bắt ghét lại cho nó để nó tự mở ra biết rồi á. Đồ đâu không? Nó bắt đèn biết á. Tại này bữa nay có lên YouTube gặp rồi nha. Tại Đủ đây thứ với này thích đủ thứ, thích đủ. Thích là chơi, thích là chơi. Xỉu máy nha, đi uống cà phê với thầy không? Giờ bữa thầy đi theo Thích Minh Tuệ mất đó. Chưa à, ok anh. Chưa sợ thầy thích đi về với thầy đây thích đi về. Chưa thích đi về rồi. Anh đi qua lại nó qua nãy